Ở tập trước cả ba làm ra bom, kem đá, rượu nho. Sinh tồn trên đảo này chẳng phải quá sung sướng rồi, lại qua thêm khoảng 1 tháng nữa, ba người đã hoàn thành xong doanh trại, xây dựng phòng đựng đồ, phòng lung gốm, phòng tắm, sắp xếp khu vực sinh hoạt và khu chức năng gọn gàng. Hệ thống thông báo ký chủ hoàn thành nhiệm vụ thăng cấp doanh trại phần thưởng 2.000 điểm. Thoát cái đã cuối mùa hè, Tiểu Bạch đã mọc ra lông vũ màu đen, có thể nghe theo mệnh lệnh đơn giản của Diệp Lâm. Anh cảm ơn Diệp Lâm đã sửa quần áo, cực kỳ thoải mái. Tốn nhiều thời gian như vậy cũng coi như không mất công. Anh lại khoe cái ba lô da heo này, không chỉ chắc chắn bền bỉ mà còn có thể nhét hết mấy đồ hay mang như dây thừng, rìu vào nữa, thật sự quá tiện lợi. Diệp Lâm thấy buồn vì anh ta không hiểu là cô đã yêu anh mới làm cho anh. Bắt đầu từ hôm nay ba người sẽ bắt đầu giai đoạn thứ nhất của nửa hành trình sau. Theo kế hoạch Tần Thiên chuẩn bị mang theo Hãm Bì và Sadio đi thăm dò khu bình nguyên trước đây, phát hiện ra máy bay rơi, mà Jessica và Diệp Lâm sẽ phụ trách điểm sáng những khu vực chưa biết còn lại xung quanh doanh trại. Lần trước trùng hợp gặp được máy bay rơi của Jessica cũng không đủ thức ăn, vì vậy chưa thăm dò cho kỹ được. Lần này có Hãm Bị làm vật cưỡi còn có thể sử dụng thiên phú, thay nhau lên đường cộng thêm lương thực 10 ngày, chắc chắn có thể đi hết mọi ngóc ngách của bình nguyên. Hãm Bì thấy anh đột nhiên chạy nhanh thế, vì trước khi trời tối lần trước đã bị đám sói thảo nguyên tập kích, vì vậy vẫn nên vòng đi xa hơn chút mà dựng trại lỡ gặp phải thì anh cũng có thể mang theo bom. Sau khi vào thu, vừa đến đêm là gió lạnh rít gào, cũng may anh có lều trại và túi ngủ của Jessica, hoàn toàn không cần lo về vấn đề giữ ấm. Ngày hôm sau, anh đi vào trong bình nguyên, mục tiêu đầu tiên của anh chính là ngọn núi lửa trước đây đã nhìn thấy trên đỉnh núi. Bình nguyên có thể do các dạng núi dày liên miên chia thành hai vòng, trong ngoài và ngoài đa phần là đất hoang đồng cỏ, vòng trong được các dãy núi bao vây thì mọc đầy cây bụi đến eo, còn núi lửa nằm ở trung tâm vòng tròn. Cây bụi dưới chân núi lửa này nhiều quá, nếu không mặc quần jean thì có lẽ đã bị cây gai cào cho rách da rách thịt rồi. Tần Thiên thấy Hãm Bì uể oải đi, cảm giác khó ngửi, thì thấy đây là mùi lưu huỳnh. Anh bảo Hãm Bì đợi ở đây, anh leo lên đó xem thử. Bên trong núi lửa quặng lưu huỳnh rất nhiều. Thành phần trong thể khí phun ra từ núi lửa rất phức tạp, trong hầu hết các trường hợp hơi nước chiếm phần lớn, phần còn lại là carbon dioxide, phiên lưu huỳnh dioxide và khí hydrosulfur gặp nhau, chúng sẽ phản ứng để tạo thành lưu huỳnh, cuối cùng tích tụ lại gần miệng núi lửa để tạo thành quặng lưu huỳnh. Không phải tất cả các miệng núi lửa đều có lưu huỳnh, nhưng miễn là có lưu huỳnh trong núi lửa trước mặt là được. Với lưu huỳnh này anh có thể chế tạo nhiều bom hơn. Tuy nhiên núi lửa không chỉ có lưu huỳnh trong giai đoạn cuối, hoặc giai đoạn giữa khi núi lửa hoạt động, các núi lửa phun khí và chất lỏng tương tác mạnh. Trong các dòng khí và chất lỏng nóng này, thường chứa một lượng lớn các hợp chất kim loại nặng. Trong những điều kiện địa chất và hóa học nhất định, chất lỏng khí chứa kim loại nặng tương tác với đá xung quanh một cách phức tạp, cuối cùng tích tụ và kết tủa, và cuối cùng tạo thành cái gọi là mỏ khí lỏng núi lửa. Khí và chất lỏng do núi lửa đẩy ra bao phủ một khu vực rộng lớn, và có nhiều dung môi khoáng chất và đá xung quanh phản ứng với nó, nên các loại khoáng chất được tạo ra cũng rất phức tạp và đa dạng. Núi lửa chính là một bảo tàng. Anh thấy kiến thức tích trữ không đủ, bèn vào hệ thống mua bách khoa khoáng vật dã ngoại. Anh cầm một loại quặng hệ thống hiện thông tin, một loại quặng thường gặp nó là một loại sunfua, có màu xám chì, vết nứt màu đen có ánh kim loại, được hình thành trong đá biến chất, và trầm tích sunfua núi lửa luôn cộng sinh với siphalezit, dễ bị phong hóa thành chì phèn và quặng chì trắng trên mặt đất. Đây là vật liệu chế tạo ra thủy tinh không màu. 2 ngày sau đó anh dựng trại ở lưng núi, mỗi ngày đều đến miệng núi lửa tìm khoáng vật, còn phát hiện được pizit sắt, chalcogizit đồng, nhiều loại quặng khác, số lượng không nhiều, lục khắp miệng núi lửa cũng chỉ được 7-8 cục. Anh còn thử đào quặng dưới mặt đất, nhưng bề mặt miệng núi lửa cực kỳ cứng rắn, chưa đào được mấy nhát cuốc đã vỡ đôi rồi, người cũng như lưng eo đau dần. Không có cục sắt rất khó để đào được quặng sắt, không có quặng sắt thì không thể làm cuốc sắt, đây là một vòng tuần hoàn chết. Đành nhớ kỹ chỗ này trước, sau đó cùng mấy người xem năm đến thử may mắn sau. Sadio bay tới, với năng lực của Sadio chỉ bay mất 1 tiếng, còn anh phải đi mất hơn 1 ngày. Ý kiến dùng nó để đưa thư cũng không tồi. Trong thư viết bên này rất tốt, chú ý an toàn, love you. Có người lo lắng nhớ nhung, đúng là một chuyện khiến người ta vui vẻ. Anh không nghĩ chuyện quặng sắt nữa, ngày mai lấy ít quặng lưu huỳnh và pizit sắt rồi về. Anh đeo khẩu trang, cầm dây thả xuống, thấy ăn mòn, quả nhiên nồng độ AXIT sulfuric trong hố quá nông, ống tre không đựng được nên chuồn. Trong thời gian tiếp theo, anh chạy khắp nơi, thăm dò tài nguyên ở bình nguyên. So với trong rừng chuỗi sinh thái trên bình nguyên khá đơn điệu, cũng không thu được bao nhiêu. Tài nguyên có thể sử dụng được cũng có, nhưng chúng cũng có thể được tìm thấy trong khu rừng gần trại, không cần phải đến đây làm gì cho xa. Sáng ngày thứ 8, Tần Thiên quyết định đưa Lưu Huỳnh cùng khoáng thạch trở về trại. Anh đi đường tắt thì không ngờ gặp đầm lầy. Lần trước anh và Jessica đi ra đầm lầy thì xương trắng không nhìn thấy cây cối, nhưng lần này anh thấy xương cũng mờ dần theo thời gian, nồng độ của khí metan và nồng độ xương trắng tỷ lệ thuận. Anh nghĩ đến da cá sấu đi làm giày, túi chẳng phải quá ngon rồi sao? Sadio đi thăm dò trước, thì đúng như tình hình anh suy đoán trước, phát hiện động vật 2 chân, vài con gần đây. Anh dặn Hãm Bì ở lại vì to xác vào đầm lầy không tiện, có gì không ổn tự anh chạy ra. Sadio dẫn anh tới, sau khi khởi động thiên phú, tốc độ tối đa của anh có thể đạt được 110 km/h, quy đổi ra thì khoảng cách 5.000 m có thể chạy trong 3 phút. Gần tới rồi, đi tiếp 500 m nữa xem, nhiều nhất 500 m, anh thấy một cô gái đang chạy phía sau một toán người đuổi theo, bất ngờ cô quay lại chém chết một tên, nhưng số lượng đông cô đã bị bao vây. Anh thấy đây không phải biểu diễn mà là chém giết lấy tính mạng, anh không thể thấy chết mà không cứu. Anh làm chế ngay một quả bom,
Theo tỷ lệ 3 giờ 2 phút 1 giây, trộn kali nitrat, muối nở, đường đỏ lại với nhau, khuấy đều, sau đó làm như bom tự chế, bỏ DET set, nguyên liệu, dây dẫn. Hệ thống hiện thông báo đinh, ký chủ chế tạo đạn thành công, nhận được 3.000 điểm. Anh giơ cung thấy tim đập nhanh vì đây là lần đầu ra tay với người trên hoang đảo này, pháp luật chưa chắc đã động chạm được, vậy anh cứu cô gái mà không làm bị thương bất cứ ai. Anh cười khổ, đúng là thánh mẫu rồi. Phập, cô gái nhân lúc bỏ chạy, anh bắn liên tục mũi tên làm bọn chúng khựng lại, cô gái chạy vút qua thấy anh đang lấp sau thân cây, còn anh ném ra quả bom tre. Bùm, anh vội lên tiếng gọi cô gái kia chạy mau. Mấy người kia cao to đen hôi, thân thế cường tráng, kinh nghiệm chiến đấu còn cực kỳ phong phú, cho dù anh có 2 thiên phú trên người, muốn đánh bại bọn họ cũng gần như là nằm mơ. Chỉ có chạy trốn, tụ họp với hãm bỉ mọi thứ sẽ ổn. Vì mất máu quá nhiều khiến tốc độ của cô ấy giảm xuống, cứ tiếp tục như vậy, sẽ bị 4 ông chú đuổi kịp. Anh quay lưng khuỵu gối ra y cô lên lưng, mặc dù chưa từng thử mở thiên phú cõng người, nhưng ít nhiều cũng gia tăng được tốc độ, cho dù thể lực tiêu hao chắc chắn sẽ tăng gấp bội. Cô ta nói xì xồ gì đó với anh, rồi quay lưng về phía anh để cản trở bọn chúng, để anh chạy trước. Anh nhanh chóng bế cô lên rồi chạy, sau khi thêm một người tốc độ thiên phú giảm xuống 1 phút, hoàn toàn không cắt đuôi được, nếu bị dồn vào đường cùng anh sẽ ném hết bom trong túi. Bỗng xa điều báo có rắn lớn, rắn dài lớn. Cái đầm lầy này thật sự là nơi trú ngụ của Titanoboa, nó chỉ mượn thời tiết mưa lớn bò về phía rừng tre, bên xuôi 8 kiếp rồi. Bọn kia thấy vậy không dám đuổi theo. Anh nghĩ thầm bên kia nhiều thịt đuổi theo đi, bất ngờ con rắn tấn công anh và cô gái. Anh vội né tránh, nửa trước của con rắn nghiêng xuống, cô kia chạy lên và đâm một nhát vào con rắn. Con rắn kêu lên thảm thiết, hất văng cô gái ra xa. Lúc nó định ăn cô thì anh ôm cô tránh sang một bên, nhanh tay ném một quả bom vào miệng nó. Bùm, cả người nó bỗng hóa đen, miệng bốc khói, bịch, ngã xuống đất. Anh và cô gái chạy nhanh ra khỏi đây. Đi hơn 300 mét, nó bỗng tỉnh dậy la hét ầm trời, hướng đến phía 2 người đang chạy. Anh dẫn cô chui vào bụi rậm. Anh nói với cô, yên tâm không phát ra tiếng là không sao, mãng xà không phải dùng mắt, mà là dùng tuyến hồng ngoại để tìm con mồi. Mà cơ quan cảm nhận nhiệt độ của mãng xà vừa khéo ở giữa mắt và mũi, bây giờ cả khoang miệng của nó đã bị nổ cho máu thịt lẫn lộn rồi, não mê mang, các giác quan đã không thể hoạt động bình thường được nữa, vì vậy muốn tìm thấy chúng ta không hề dễ. Anh giao thức với Sa Điêu tấn công nó đi xa. Không may vô thức một tay anh chạm vào ngực cô. Không bao lâu 2 người đã đi ra rìa đầm lầy, cô thấy dã thú ham bì thì chắn tiến lên trước. Anh không cứu nhầm người mà, anh vỗ tay ra hiệu ham bì nằm xuống, mời cô bé cưỡi lên thú cưng của anh. Cô bé thấy vậy liền quỳ xuống, anh và hãm bì không biết nói gì luôn. Anh bế cô bé lên lưng hãm bì và anh cùng lên rồi rời đi. Sau khi Tần Thiên đưa cô gái cưỡi lên ham bì, lấy tốc độ nhanh nhất rời khỏi đầm lầy, chạy điên cuồng đến khi vào rừng cây, anh mới yên tâm dừng lại nghỉ ngơi. Trên tay cô gái bị rạch một đường, vết thương trên đùi cũng cực kỳ nghiêm trọng, cần băng bó cầm máu gấp. Thấy cô loay hoay đốt lửa, anh cầm bật lửa ra, cô bé thấy bất ngờ. Không ngờ làm ra lửa nhanh vậy, cô định dùng cây đốt cháy để cầm máu, anh vội bảo đừng làm vậy như thế sẽ đau. Anh cầm lọ nước muối cùng băng gạt băng tay cho cô. Anh chỉ vết thương trên đùi, cô bé vạch luôn đùi cho anh xử lý. Làm anh nhẩm ngay sắc tức là không, sắc tức là không. Anh dựng một túp lều, thấy cô ngủ ở ngoài bị lạnh liền định bế cô vào, thì theo phản xạ cô vung kiếm trong tay về phía anh kịp thời tránh né. Cô không may hẫng chân ngã về phía anh, cô quỳ xuống tạ lỗi vừa rồi. Cô bé ngó đông tây thì bụng réo lên ọc ọc, cô bé làm động tác đấm bụng. Lực đạo này, nếu là anh, là cơm đêm trước cũng bị cô ấy đánh ra ngoài. Anh mời cô ăn thịt lợn khô, cô cúi người như người hầu tạ lễ vậy. Ăn xong anh có ý bảo cô bé ngủ trong túi ngủ thì cô từ chối. Sáng hôm sau, anh nghe thấy tiếng kêu của Sa Điêu, và cô thì chạy ra thấy 2 người đang định tấn công nhau. Mau dừng lại. Sa Điêu liền bay về phía anh. Thời gian sau đó, anh nghĩ đủ mọi cách để giao tiếp với cô gái, hy vọng có thể lấy được vài tin tức. Nhưng cũng gay go hơn cả Jessica lúc đó, Tần Thiên hoàn toàn không hiểu ngôn ngữ của đối phương, cuối cùng đành bó tay.com. Anh quyết định đưa thiếu nữ về doanh trại rồi tính sau. Diệp Lâm và Jessica cùng ra đón anh, Jessica buông lời châm chọc, đây là cô gái trong thư anh nói sao, đáng yêu lắm, anh thích kiểu này. Nhưng mà em gái nhìn có vẻ còn là vị thành niên. Cô gái thấy vậy giơ tay lên vỗ bắp tay, chắp tay. Jessica nói chuyện một hồi thì được biết cô bé này tên là Nick Handy, đến từ một bộ lạc tên là Laza cũng chính là Yemen. Tháng 8 năm 1939, trước khi chiến tranh thế giới thứ 2 nổ ra, ở mũi Tây Nam bán đảo Ả Rập, thuộc địa bảo hộ của Anh lối vào Hồng Hải, cũng chính là Yemen bây giờ, nhưng lúc đó Yemen vẫn chưa phải là một quốc gia, trong nước đều là bộ lạc lớn nhỏ, trong đó có một bộ lạc tên là Lada. Bộ lạc Lada tổng cộng có hơn 5 người, nằm trong sa mạc, nhưng mà ví dụ gần ốc đảo, trong bộ lạc không cần lo chuyện nước non, còn mọc rất nhiều cây táo. Về điểm này, quân Anh đóng quân ở gần đó thường đến bộ lạc Lada để hái táo giải khát, coi như là khách quen của bộ lạc. Nhưng vào một ngày tháng 8 của năm 1939, khi quân Anh đến bộ lạc Lada như thường ngày, phát hiện người trong cả bộ lạc đều biến mất, đồ ăn thức uống lại không mất mát gì ở lại trong mỗi nhà. Binh sĩ thấy chuyện này kỳ lạ liền báo lên cấp trên, trưởng quan trực tiếp liên hệ với không quân tuần tra khu vực này, nhận được phản hồi là chưa từng thấy bất cứ dấu vết nào của bộ lạc di chuyển. Bộ lạc Lada cũng giống như chúng ta, xuyên qua thời không lưu lạc đến trên hoang đảo. Như vậy có thể mượn sức của bộ lạc đóng hộ một con tàu, trong vòng 1 năm có lẽ rời hoang đảo này.
Nick nói không chỉ hơn 50 người mà còn có một nhóm người đến hòn đảo này bằng thuyền cách đây 1 năm, đông gấp 3 lần bộ lạc La Gia và tấn công không vì lý do gì. Bộ tộc vùng lên chống cự, nhưng nhanh chóng bị đánh bại, hầu hết bộ tộc trở thành tù binh, đa phần thì may mắn trốn vào một góc nào đó của hòn đảo. Anh lo lắng nhóm 5 người sẽ về báo cáo, rồi triệu tập người đến đây để giết chúng ta. Những người đó có kinh nghiệm chiến đấu phong phú, được trang bị tốt, số lượng người còn nhiều hơn chúng ta. Nếu họ tìm thấy ở đây thì dù có bom, cũng không thể chống lại được. Liên hợp lại với bộ tộc La Gia đối phó đây cũng là cách duy nhất. Thông qua phiên dịch của Jessica, Tần Thiên đã hiểu được từ Nick. Ban đầu, khi bộ lạc của họ mới đến hòn đảo hoang này, họ vô cùng thiếu lương thực. Để giải quyết vấn đề lương thực, tộc trưởng từng tổ chức cho bộ lạc đi săn bắn, nhưng lại gặp phải một màn xương trắng dày đặc. Họ cho rằng màn xương trắng là lãnh địa của thần chết, có người vô tình lạc vào màn xương trắng. Kết quả là họ chọc giận thần chết và bị thần chết lặng lẽ bắt đi. Sau đó, người dân của họ tò mò về phạm vi của màn xương trắng này có bao lớn. Họ đi dọc theo rìa của màn xương trắng trong suốt 1 tuần, kết quả phát hiện ra rằng màn xương trắng vắt ngang toàn bộ hòn đảo. Điều đáng nói là màn xương trắng không phải là không tan quanh năm, khi chuyển mùa, thoáng chốc sẽ biến mất trong 2 ngày. Màn xương trắng trong đầm lầy giờ đã xuất hiện trở lại, đám người kia muốn vượt qua màn xương trắng và đến đây chỉ có thể đợi mùa đông đến. Bọn anh có khoảng 3 tháng an toàn. Nick hy vọng Tần Thiên là thầy Mo có thể giúp đỡ cô ấy đánh bại kẻ địch. Anh thấy các bộ lạc đều có thầy Mo làm chủ thì thôi, cũng vì cả hai đều có lợi nên đồng ý, lừa dối bộ lạc một lần. Nick cảm tạ 3 quỳ 9 lạy anh. Jessica đề nghị Tần Thiên và Diệp Lâm học tiếng Ả Rập. Tần Thiên có vẻ chán nản không muốn học, vì học tiếng Anh 10 mấy năm mới miễn cưỡng thi qua cấp 4, tiếng Ả Rập thì phải học đến 5 thì thắng ngựa nào chứ. Anh ngạc nhiên hệ thống hiển thị bách khoa ngôn ngữ thế giới. Kiểu này đổi nhanh đỡ phải học rồi. Sau cuộc trò chuyện thì mỗi người một việc, Diệp Lâm đi nấu, anh ra bờ sông tắm mặc dù cuối thu muốn tắm nước ấm nhưng nhường Nick với Jessica. Chuẩn men đúng không mọi người? Jessica thấy trên người Nick có rất nhiều sẹo cũ lớn có nhỏ có, không biết Nick đã trải qua những gì. Diệp Lâm đã bày biện mời mọi người dùng cơm, nay có canh gà gô thơm ngon vì Tiểu Bạch ra ngoài chơi lại bắt gặp được gà gô. Ui, chú gà gô xấu số giờ đây đã nằm trong bát. Tần Thiên và Jessica khen Diệp Lâm là đầu bếp số 1 của doanh trại. Còn Nick ăn thì thấy ngon bỗng nhớ mọi người ở đây, thì tốt quá nước mắt cô tự dưng trào ra. Đêm khuya anh mắc lều ở ngoài hang, rồi ngủ vì trong hang chỉ đủ chỗ cho 3 người ngủ. Jessica và Diệp Lâm thấy Nick không chịu ngủ giường mà nằm xuống đất, núp vào trong góc, tay luôn cầm đao đá theo bản năng mà thấy đau lòng. Ngày thứ 2 Jessica dạy anh và Diệp Lâm tiếng Ả Rập. Một lúc lâu sau cuối cùng anh đứng dậy vươn vai, ngay lập tức khi nghe thấy buổi học hôm nay kết thúc. Diệp Lâm nghĩ ra là một cái thuyền để đi gặp bộ lạc Ta Ra. Chọn ngày không bằng gặp ngày, chiều anh đi chặt cây luôn. Anh đang chặt cây thứ 4 thì Nick chạy tới có ý để cô giúp, thì anh không muốn vì để cô bé bị thương giúp đỡ, nhưng lúc cô bé ra tay chặt được ngay một cây, một tay một rìu đá, còn chặt nhanh hơn mình chặt rìu sắt, không phải là người thường mà. Có sự giúp đỡ của Nick, không quá 3 ngày bọn họ đã chặt đủ gỗ, sau đó là khai lò luyện thép, chế tạo đinh sắt đóng thuyền. Ngày hôm sau, Tần Thiên và Nick bắt đầu luyện sắt, trong khi Diệp Lâm và Jessica thì dẫn Hamby đã trốn ra ngoài từ lâu, tìm kiếm tài nguyên. Cùng với những làn sóng nóng từ phòng luyện sắt tản ra, làn khói vàng cay xè đã khiến chim thú xung quanh choáng váng. Thành phần chính của Pizit thu thập từ núi lửa là sắt disulfur. Thông qua quá trình nấu chảy ở nhiệt độ hơn 1500 độ, nguyên tố lưu huỳnh sẽ trở thành khí lưu huỳnh đi, oxit có mùi hăng và thải ra ngoài và sắt sẽ được biến thành sắt nóng chảy. Sau một hồi làm thì anh cầm viên sắt trên tay vui sướng, cuối cùng thì cũng bước vào thời đại đồ sắt rồi. Admin nhìn Tần Thiên như cầm cục đá trên tay, có anh em nào thấy giống không? Mẹ nó chứ, làm mãi mới được một vài cục sắt, thảo nào người ta không lấy quặng Pizit luyện ra sắt. Anh và Nick qua ghế ngồi nghỉ ngơi như đi bãi biển, trên bàn còn có trái cây và cốc nước. Anh liếc nhìn Nick thì thấy cô giống cô bé loli tiêu chuẩn. Nick không hiểu sao anh ta nhìn mình, vì thấy cô đẹp nên ngắm nhìn tí. Buổi chiều, Tần Thiên và Nick nấu luyện khối sắt, đổ vào trong khuôn. Diệp Lâm đã chuẩn bị từ trước, đợi nguội rồi sẽ thoát khuôn, một cây binh sắt cơ bản hoàn thành. Cả 4 người cùng ăn cơm, Diệp Lâm đã đi xung quanh thấy có rất nhiều trái cây mùa này, nhưng hái xuống sợ không ăn hết, thì lãng phí đề nghị anh đào một hầm dự trữ cho mùa đông. Anh thấy việc đào hầm quá sức với 3 người lên có ý chế tạo hoa quả đóng hộp. Vấn đề thức ăn luôn là chuyện quan trọng khi sinh tồn. Chuyện đóng thuyền, tự nhiên cũng bị đẩy ra phía sau. Chế tạo đồ hộp thủy tinh cần đá silic. Ngày hôm sau, cả 4 ra bờ suối thu thập đá silic. Hầm lượng đá silic trong dòng suối cao, hơn nữa còn trong suốt to lớn, là đá silic thượng đẳng. Xúc một rổ, lựa chọn vài phút là có thể lấy được vài lượng đá. Diệp Lâm cầm một cục màu hơi vàng sáng lấp lánh kêu lên, tôi thấy vàng này. Trong đầu anh hệ thống hiện thông tin, vàng, hình thức đơn chất của nguyên tố hóa học vàng, AU, là một loại mềm, màu vàng kim, kim loại quý, kháng ăn mòn. Lúc này Nick còn mang qua đưa cho anh một cục to gấp mấy lần. Nick chỉ mọi người qua bên kia, thì thấy có rất nhiều, đây là một mạch quặng. Jessica tìm thấy một cục kim cương. Mẹ nói đây là hàng giả đúng không? Hệ thống hiện lên kim cương, là một loại tinh thể đơn chất được hình thành từ nguyên tố carbon trong điều kiện nhiệt độ cao, áp suất cao nằm sâu trong trái đất. 3 người hí hửng chúng ta đang ở trong đảo vàng đảo bạc rồi, phát tài rồi thì thoáng chốc có một con quạ bay ngang qua. Trên hoang đảo này, dù nhiều vàng hay châu báu thì làm được gì đi thu thập tiếp đá silic.
Bận rộn cả buổi sáng, cuối cùng mấy người Tần Thiên đã thu thập được một giỏ đá silic đầy, vàng hay kim cương cũng lấy về, lỡ có một ngày bọn họ thoát ra được thì sao, mơ ước thì luôn cần có. Ngoài đá silic ra, các vật liệu được sử dụng để làm thủy tinh bao gồm bột vỏ sò được sử dụng như một chất gia cường để tăng cường độ bền của thủy tinh, và galena cung cấp các nguyên tố chỉ để giảm độ nhớt và độ hòa tan của thủy tinh. Sau khi có các nguyên liệu này, chúng được nghiền thành bột và trộn đều. Thủy tinh là silica, nó vô định hình và không có điểm nóng chảy cố định. Nó chỉ có một khoảng nóng chảy. Nó sẽ mềm ở khoảng 800 độ C, nếu bạn tiếp tục tăng nhiệt độ, nó sẽ trở thành một chất lỏng thủy tinh có thể chảy được, đơn giản hơn so với luyện sắt nhiều. Trong quá trình đá silic dần tan chảy, Diệp Lâm và Jessica chịu trách nhiệm nhào trộn ống thổi dùng để thổi thủy tinh định hình. Khi chế tạo, đầu tiên dùng ống thổi để lấy một lượng thủy tinh lỏng nhất định, sau đó thổi thủy tinh lỏng như thổi bong bóng, thổi thủy tinh lỏng ra, cuối cùng dùng dụng cụ để tạo hình thủy tinh. Sau khi thổi thủy tinh lỏng ra, phải nhân lúc thủy tinh lỏng chưa nguội, xoay tròn ống thổi, lợi dụng lực ly tâm khiến thủy tinh lỏng phân bố đồng đều. Phải chú ý là cần duy trì tốc độ đồng đều, nếu không, thủy tinh lỏng sẽ thành một cục oằn oằn như này anh em ạ. Hệ thống hiện lên dinh, ký chủ chế tạo phế liệu rác, nhận được 1500 điểm. Anh lấy cớ cho Diệp Lâm thử, chứ anh mà làm nữa thì mặt không biết giấu đâu. Phù phù, kẹp, tạo một cái bình cổ loe, đáng tiếc vẫn chưa xoay đều. Anh và Jessica đều khen Diệp Lâm cô rất ngầu. Tiếp theo, anh dùng hẳn cục sa xỉ kim cương để cắt chúng, vốn dĩ thủy tinh chưa nguội thì sẽ nhúng chúng vào nước lạnh sau đó gõ ra là được. Anh thấy điểm vừa rồi đủ mua bách khoa ngôn ngữ thì đưa cho Nick xem. Anh hoàn toàn nghe hiểu, nhưng để không bị lộ anh vẫn phải giả vờ tiếp tục học. Mấy ngày sau đó, Jessica vừa dạy tiếng Ả Rập, vừa giúp đỡ kéo ống gió khi Diệp Lâm nghiên cứu chế tạo kỹ xảo làm thủy tinh. Diệp Lâm thể hiện ra năng lực học tập cực mạnh, không chỉ dần quen với tiếng Ả Rập, luyện đến trình độ đối thoại thường ngày, lọ thủy tinh nung ra cũng ngày càng tinh xảo. Tần Thiên và Nick tiếp tục vận chuyển đất tiêu về, đun sôi chúng thành kali nitrat và chế tạo bom. Sau khi đào hết xong cũng chỉ lấy được 3 bình kali nitrat. Ngày khởi hành tới gần, hầu hết vật liệu đều đã chuẩn bị xong, Tần Thiên nghĩ đến chính là kính viễn vọng quan trọng nhất. Với những vật liệu hiện có, kính viễn vọng duy nhất chúng ta có thể làm là Galileo và Kepler. Nguyên lý hoạt động của kính viễn vọng rất đơn giản, đó là thông qua vật kính đưa đường sáng của cảnh vật từ xa, tập trung phía sau nó, ngưng tụ thành một hình ảnh thực thu nhỏ. Sau đó quan sát qua thị kính thấy ảnh ảo được phóng đại lên nhiều lần, có như vậy mới đạt được hiệu ứng viễn thị kính thiên văn. Galileo sử dụng thấu kính lồi làm vật kính và thấu kính lõm làm thị kính. Chế tạo đơn giản, ta có hình ảnh thuận, nhưng trường nhìn nhỏ và độ phóng đại không dễ tăng. Trong kính thiên văn Kepler, cả vật kính và thị kính đều là thấu kính lồi, trường nhìn lớn nhưng ảnh lại bị ngược ảnh lên xuống, trái phải. Cần phải thêm một thấu kính lồi vào giữa vật kính và thị kính để đạt được các hiệu ứng thuận ngược thuận. Nó được gọi là hệ thống hình ảnh đứng. Anh làm theo kiểu Kepler thấu kính lồi, anh nhờ Diệp Lâm làm cho khuôn đúc và máy kéo phôi mới. Ngày hôm sau, trước khi chế tạo khuôn đúc tấm kính, dùng tấm bùn hình tròn nung lên, chế tạo một máy kéo phôi đơn giản theo yêu cầu của Diệp Lâm. Diệp Lâm sử dụng sức quay của máy KEO phôi, dùng tấm che cắt một hố nhỏ hình chiếc phễu tương đối trơn bóng trên phôi bùn. Rồi dùng lá cây làm giấy nhám, cố gắng mài phẳng vết xước trên bề mặt phễu, đồng thời cẩn thận ấn đè, cố gắng lau đầu nhọn của phễu thành hình cong. Sau khi đủ 5 khuôn, chỉ cần đổ thủy tinh lỏng vào khuôn để nguội, lại ghép hai tấm kính phẳng lồi lại với nhau, kính lồi hai mặt coi như làm xong. Sau đó điều chỉnh lại khoảng cách giữa vật kính và thị kính là được. Bình thường, kính viễn vọng kiểu Kepler, khoảng cách giữa vật kính và thị kính đại khái bằng tổng tiêu cự giữa vật kính và thị kính, nhưng đám Tần không có công cụ đo, chỉ đành thử từ từ. Diệp Lâm xem thì thấy có cặp chim vàng trên cây từ xa hiệu quả phóng đại khoảng 7 đến 8 lần. Nick ngạc nhiên nói đây là mắt thần. Ghê vậy. Sau khi xác định tiêu cự, coi như kính viễn vọng đã hoàn thành một nửa rồi, Tần Thiên và những người khác tìm được cây tre thích hợp làm vỏ ngoài, rồi chia ống tre của kính viễn vọng thành hai phần, ống vật kính và ống thị kính, để làm thành một kính viễn vọng có thể thu vào, rất nhỏ gọn. Nick yêu thích không muốn buông xuống. Ngoài ra, họ còn làm một số kính lúp để đánh lửa, mặc dù bây giờ họ đã có bật lửa, nhưng dầu hỏa trong đó là tài nguyên không thể tái tạo nên mọi người quyết định sử dụng kính lúp để châm lửa, trừ trường hợp khẩn cấp ra, những lúc khác sẽ dùng kính lúp đánh lửa. Mọi thứ đã sẵn sàng, 4 người Tần Thiên cuối cùng cũng đã chuẩn bị để bắt đầu đóng thuyền. Anh thấy bách khoa công nghệ dã thú có rất nhiều loại, đa phần là nhỏ, thuyền độc mộc, thuyền bè gỗ, thuyền cá. Thì thấy thuyền này kiểu dáng ổn định, khả năng chịu tải tốt, không dễ bị lật khi đi biển và có thể chịu sóng gió lớn. Làm thêm cánh buồm, nếu chỉ dựa vào mái chèo thủ công sẽ dễ bị ảnh hưởng tới dòng hải lưu. Sau khi quyết định phương án đóng thuyền, 4 người Tần Thiên bắt đầu làm việc. Do kết cấu thuyền hai thân đơn giản, tốc độ đóng nhanh hơn thuyền đơn rất nhiều. Anh làm một buồng trên bong tàu để không lo gió táp mưa xa. Chỉ mất một tuần thuyền hai thân đã đóng xong và thử nước thành công. Đêm đó, Nick dùng kính nhòm các chòm sao trên trời và thề sẽ cứu được tất cả mọi người. Tần Thiên và Diệp Lâm ngồi lo lắng tâm sự, Jessica cũng muốn đến giao lưu tình cảm với hai người. Còn sau đó thì tôi không biết anh em ạ. Sáng sớm hôm sau, nhóm người Tần Thiên tính toán chiều lên xong đúng giờ đến bên bờ biển. Anh và Jessica cùng Nick lên đường, còn Diệp Lâm và Hamby ở lại trong doanh trại. Hamby không lỡ xa Tần Thiên. Diệp Lâm quyết tâm chăm sóc tốt cho trại thì cũng chính là giúp đỡ bọn họ. Nick đưa mắt nhìn xa xăm, con sẽ cứu mọi người, con sẽ đưa vu sư đến. Jessica tránh khỏi dòng biển trên bờ, khi sóng biển gặp phải vách đá sẽ đánh trở lại, hình thành đối lưu.
Buổi trưa, gió trên biển nhỏ hơn nhiều, hơn nữa còn rất lộn xộn, Jessica chỉ có thể thu buồm. Nắng chưa độc đến mức khiến người ta nghi ngờ cuộc sống, không có bất cứ vật gì che chắn, phơi nắng dưới ánh mặt trời, trong vòng 10 phút, làn da sẽ nóng bừng. Nghiêm trọng nhất là ô nhiễm ánh sáng, mặt biển nhấp nhô như một tấm gương, phản chiếu ánh sáng mặt trời, ngay cả mắt chó hợp kim Titan cũng sẽ bị mù vì vậy. Ba người họ trốn trong nhà bom, khôi phục thể lực và bù nước. Đến chiều, gió biển vẫn còn rất nhỏ, Tần Thiên và Jessica không còn cách nào khác là chèo thuyền bằng ván gỗ đã chuẩn bị trước. Honey Nick chỉ biết nhìn họ ngại ngùng vì bị thương ở cánh tay. Tốc độ của con người không thể so sánh với gió. Cứ đi được một đoạn thì lại dừng lại nghỉ ngơi. Cuối cùng đến tối cả ba người vẫn chưa đến hoang đảo như dự đoán. Cả ba cất cánh buồm thả neo qua đêm, không có đủ sắt nên anh đã làm 4 neo gỗ đặt 4 góc tàu. Jessica người trực đêm vì cô có nhiều kinh nghiệm. Tần Thiên ngủ được 2 đến 3 tiếng thì có tiếng ồn lên tỉnh giấc, anh ngồi nói chuyện với cô tới sáng. Ngày hôm sau, thời tiết rất đẹp, gió biển không ngừng thổi từ sáng sớm, nhóm Tần Thiên ngự gió lướt đi, khi mặt trời bắt đầu về tây. Nick nhòm qua kính thì thấy bờ cát, vội bảo chúng ta đã đến bờ bên kia hòn đảo rồi, anh cho Sadio thăm dò trước. Sau khi cập bến mọi người cắm trại và bàn bạc, Nick khuyên mọi người cẩn thận vì đám người xấu đang tìm thứ gì đó, chúng có thể ở bất kỳ đâu, nên chúng ta đi phải cẩn thận. Sáng hôm sau, ba người lại tiếp tục đi, thì thấy bên này thảm thực vật cao lớn hơn nhưng không có cây bụi. Nick đã thấy đường về, nhưng cô dừng lại vì thấy không có ai canh gác, quá bất thường. Tần Thiên cho Sadio thăm dò trước thấy thông báo thú hai chân rất nhiều. Anh đành dặn Jessica ở lại còn anh và Nick vào xem thì Nick đã tức tốc chạy vào. Lúc này bên trong bộ lạc La Gia đang bàn bạc với trưởng lão. Sau khi Nick mất tích thì tộc trưởng cha của cô và mấy người dũng sĩ cũng bị mất tích. Cô nói với mọi người rằng thứ nhất cô không gặp bất trắc, cô xuyên qua lớp sương mù đến một bên khác của hòn đảo này, bên kia cũng giống như này. Thứ hai cô đã gặp vu sư chính là Tần Thiên. Mọi người hầu hết đều không tin cô. Bỗng Sadio vút xuống, bay đến bên Tần Thiên xuất hiện, anh thể hiện như vậy cho ngầu để mọi người tin nhưng vẫn bị nghi ngờ. Anh bèn bật lửa trong tay, mọi người thấy lửa trên không trung thì liền tin anh là vu sư, quỳ lại anh. Bỗng có một tên cao to sẹo chằng chịt ngồi ghế thách thức anh một chút. Nick đứng chắn trước Tần Thiên nói với ca ra rằng vu sư đã thuần phục chim ưng, bắt chim lớn, đánh bịa rắn khổng lồ. Nhưng hắn vẫn chưa bỏ ý định muốn thử đấu với anh một trận. Anh dùng tốc độ báo săn chỉ 2 ngón tay ấn vào đầu hắn ta, làm hắn ta đứng hình. Mọi người đều ngạc nhiên tốc độ vượt xa nhân loại. Anh khiêu khích hắn, nếu hắn đứng dậy được anh sẽ chấp nhận giao đấu. Nhưng hắn gồng sức mà không đứng được, coi như đã qua ải. Bật mí với anh em chút nha, có thể làm trò này trên lớp với đứa bạn. He he he, có thể dùng 2 ngón chế phục kata, là dựa vào kỹ xảo, chứ không phải sức mạnh. Điều này liên quan đến nguyên lý cơ giới học và thể lực học con người. Con người từ ngồi đứng lên phải trải qua 2 phương hướng lực, đầu tiên hướng về phía trước sau mới hướng lên trên. Trong quá trình này, dùng tay ấn chặt trán của hắn, không thể nghiêng trước, trọng tâm sẽ rơi vào phần mông, cho dù hắn có sức mạnh lớn, cũng không thể đứng dậy. Trưởng lão cảm ơn vu sư. Lúc này Jessica tới mọi người chào nữ vu sư đại nhân. Anh và cô bước lên cao nói to, không sai, vu thần đại nhân nghe thấy lời khẩn cầu của mọi người, vì vậy đã phái chúng tôi tới đây để dẫn mọi người thoát khỏi khốn cảnh. Mọi người hò reo cảm ơn rối rít. Cũng đã đến tối, trưởng lão dẫn anh và Jessica tới một căn lều. Còn Nick đang ngồi kể vu sư chiến tích với rắn khổng lồ, cô còn khoe mắt thần chính là kính viễn vọng có thể nhìn xa. He he he. Anh chuẩn bị các thứ vì thấy bộ lạc La Gia còn có 20 người tính cả già trẻ, thì tính cả anh mới 10 người có thể chiến đấu, nên dùng cả bom thì cũng không thể địch lại bọn người kia. Enlu đưa thứ ăn tới, vẻ mặt buồn bã muốn nhờ anh cứu người của tộc bé quay về. Anh xoa đầu hứa với bé. Bỗng bụng bé réo lên vì đói thì anh mang ít thịt đưa cho bé, bé ăn như hổ đói. Qua Enlu kể thì bộ lạc còn ít thức ăn nên bé bị đói. Trước đây do chạy trốn lên không kịp mang thức ăn, mặc dù sau khi ổn định, mỗi ngày chiến sĩ trong bộ lạc đều sẽ ra ngoài săn bắt, nhưng đồ ăn đưa về còn lâu mới chống đỡ được toàn bộ bộ lạc, cộng thêm thời tiết trở lạnh, động vật ra ngoài ít, thức ăn chiến sĩ mang về dạo này càng ngày càng ít. Đến tận bây giờ, người trong tộc chỉ đành thay phiên đi tìm thức ăn, mới có thể miễn cưỡng sống tới hôm nay. Trưởng lão mang một giỏ thức ăn tới, trách Enlu sao lại ở đây, anh thấy thức ăn không có nhiều mà lại mang cho anh bảo ông lão mang chia cho mọi người. Anh đưa ba lô thịt khô đưa cho ông để phân phát cho mọi người. Ông cảm động rơi nước mắt. Sáng sớm ngày hôm sau, Nick gọi 2 người dậy, anh nhóc ngủ đi ra không thấy mọi người đâu, trưởng lão mang giỏ hoa quả tới mời. Anh bèn bảo Nick dẫn đưa anh tới chỗ của địch xem xét trước khi đánh. Trưởng lão hy vọng có thể nhìn thấy trực tiếp cách vu sư đánh bại địch. Jessica và anh lại biện ra một lý do vu sư đến đây đã dùng hết toàn bộ vô lực trên người, nên không thể đánh trực tiếp mà dùng trí tuệ của vu thần giúp đỡ bộ lạc. Anh và Nick được biết từ chỗ bộ lạc cách đám người xấu kia đi mất một ngày thường. Vội đi nửa ngày thường, 2 người đi chậm lại. Đến trưa hôm sau đã đến chỗ bản địa của chúng, anh nhòm thấy rất đông, thuyền gỗ rất nhiều, toàn thanh niên trai tráng, mũ đội sắt sừng trâu, thuyền đầu rồng, anh thấy nghị hòa với chúng cực kỳ nhỏ bé. Nick nhòm thấy tộc nhân của mình, chân tay bị còng xích sắt đang quấn vác gỗ. Anh thấy chúng canh gác lơi lỏng chỉ mỗi người 4 góc. Bỗng Sadio ra hiệu anh có người đến. Anh và Nick vội ẩn trốn. Bọn chúng nói tiếng Na Uy đang cãi nhau vì nghe lệnh của thuyền trưởng, mà đi tìm không thấy gì, bọn chúng ngồi nghỉ nói chuyện con rắn khổng lồ. Nghe bọn chúng nói thì một tên bị mũi tên thương ở đùi chạy không kịp, bị rắn nuốt chửng mới biết bọn chúng trước đây đuổi theo anh và Nick giờ mới về. Bọn chúng nói có rắn khổng lồ thì chính xác sẽ có suối kho báu truyền thuyết.
Anh phải lấy bản đồ từ miệng chúng mới có cơ hội quay về đất liền. Tập phim đến đây thôi. Hãy ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh Phim Hay và Chuyện để mình có động lực hơn nữa nha.